Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 54, sau khi Vương Lâm đi tới gánh hát, anh ấy đã một lần nữa gặp lại lão gia Hỏa Vân Tước Tử trong bộ dạng rách nát. Vừa gặp lại, Vương Lâm rất nhanh đã nhận ra lão gia Hỏa kia, và tất nhiên người kia cũng nhanh chóng nhận ra Vương Lâm. Nhìn ông ta, thanh âm Vương Lâm vang lên nói: "Tiền bối, 7 năm không gặp, phong thái vẫn không có gì thay đổi. Hóa phàm, không ngờ người thật sự đã hóa phàm. Vãn bối chỉ là vật lộn trong phàm nhân mà thôi, đâu như tiền bối. Trong 6 năm có thể hóa phàm như ngươi, đây là lần đầu tiên ta gặp được. Nếu ngươi có thể lĩnh ngộ ý cảnh, 100 năm nữa ngươi sẽ đạt hóa thần. Tiền bối cứ chậm rãi mà xem hát, vãn bối cáo từ." Dứt lời Vương Lâm rời đi. Nghe đến đây, lão gia hỏa kia đột nhiên ngẩn ra rồi tự mỉm cười nhẹ. Rất nhanh, lão ta đã liền bám theo Vương Lâm đi men theo con đường lạnh giá rồi tiến về phía trước. Cứ thế, hai người lẳng lặng đi trong màn đêm. Không lâu sau, Vương Lâm đã mở cửa bước vào nhà. Phía sau, vị lão nhân kia cũng bước tới rồi nhìn xung quanh nói: "Không tồi, hóa ra 6 năm qua, người ở chỗ này hóa phàm. Không ngờ yêu thú của Tu Ma Hải cũng bị người lấy mạng rồi khắc thành. Ngươi tên gì?" "Vương Lâm." Nghe vậy, lão nhân kia gật đầu, tay phải vung lên, lão lập tức biến đổi, từ một lão già hèn hạ nháy mắt đã trở nên đầy vẻ uy nghiêm. Làm xong, lão nói: "Tiểu tử, hãy lĩnh ngộ một chút, đây chính là ý cảnh." Dứt lời, sát khí trên người lão mãnh liệt tỏa ra. Cảm ứng được những gì phát sinh, Vương Lâm giật mình. Còn người kia, ông rất nhanh đã nói cho anh ấy biết đây chính là cuồng bạo ý cảnh của mình. Nghe thế, Vương Lâm hỏi lại: "Vì sao trước đây gặp phải hóa thần kỳ tu sĩ, ta không cảm giác được loại ý cảnh này? Đây là ý cảnh do anh biến kỳ thúc dục, cho nên uy lực có lớn một chút, hóa thần kỳ vẫn chưa có khả năng thi triển ra ý cảnh này. Nói đi, ngài muốn ta phải trả giá cái gì?" "Trả giá? Không phải trả giá cái gì cả. Đây, ta thấy bức tượng này cũng không tồi. Được, toàn bộ số này cho lão hết." "Không, ta không cần. Ngươi thấy ta không thích hợp để làm mẫu tạc ra tượng hay sao?" "Có thể, tuy nhiên hiện tại tu vi của ta không đủ. Ngươi nhất định phải tạc tượng ta thật hoàn mỹ, hàng trăm, hàng nghìn bức." Dứt lời, lão thầm nghĩ, mỗi mỹ nhân qua tay, lão sẽ để lại một bức tượng cho họ, như vậy bọn họ sẽ trọn đời không quên được mình. Nghĩ tới đây, gương mặt lão hiện lên chút háo sắc. Tỉnh táo lại, lão ngay lập tức xách Vương Lâm thuấn di đi với tốc độ kinh khủng. Vừa đi, lão vừa hỏi Vương Lâm: "Tiểu tử, trước đây người đã gặp qua người có thể thuấn di xa như thế này sao?" "Văn bối chưa từng." "Vậy sao ngươi ngay cả chút kinh ngạc cũng không có như thế?" "Tu vi của tiền bối quả thực trong đời tại hạ ít thấy, bội phục." Nháy mắt sau, lão cùng Vương Lâm đã ở trước cửa của Bạch Vân Tông. Tới đây, lão lấy ra 2 cái mũ rơm rồi cho đưa Vương Lâm một cái. Có thứ này, người khác sẽ không thể nhìn thấu tu vi của mình. Xong xuôi, lão chậm rãi kết ấn, chỉ trong tích tắc, một luồng sức mạnh đã liền bạo phát, hư ảnh khổng lồ xuất hiện. Sau đó, lão quát lớn nói: "Kim Tử, phá cho ta!" Dứt lời, người khổng lồ kia liền đập mạnh xuống trận pháp của Bạch Vân Tông và phá tan nó. Nháy mắt sau, khi trận pháp tan vỡ, 30 tên Nguyên Anh kỳ cùng 5 gã hóa thần kỳ cùng liền xuất hiện, đứng đối diện hai người Vương Lâm. Vừa tới, thần thức của bọn họ đã phóng về phía vị lão nhân kia. Đáng tiếc, Vân Tước Tử quá mạnh, lão chỉ gẩy nhẹ tay, toàn bộ đám người kia đều bị phản chấn. Đến khi bình tĩnh lại, người của Bạch Vân Tông liền hỏi: "Chúng ta không thù không oán, tại sao hai vị lại đi phá đại trận của Bạch Vân Tông?" "Ta mặc kệ, ta chỉ là tay sai thôi, là hắn ta bảo ta ra tay." Nghe vậy, Vương Lâm lập tức hiểu ra, thanh âm vang lên nói: "Từ lâu đã nghe Bạch Vân Tông có nhiều tu sĩ hóa thần kỳ, hôm nay tại hạ muốn khiêu chiến, có chút thất lễ, mong được bỏ qua." Dứt lời, Vương Lâm liền điều khiển thần thức hóa thành một thanh phi kiếm lao về phía trước. Đối diện với nó, một tên tu sĩ gầm lên, hắn ta liền huyễn hóa ra 2 con tử long lao tới và chạm cùng phi kiếm. Vào khoảnh khắc đó, Vương Lâm cảm nhận uy áp định lùi lại thì vị lão nhân kia truyền âm nói: "Ngươi lùi làm gì, hãy lĩnh ngộ ý cảnh của hắn đi." Nghe thế, Vương Lâm không lùi mà tiến, anh ấy cứ thế để công kích, cứ thế lao tới. Trong khoảnh khắc đó, khi công kích đánh vào, thật kỳ lạ, Vương Lâm lại không gặp chút thương tổn nào. Anh ấy chỉ bình tĩnh lĩnh ngộ ý cảnh trong công kích của đối phương mà thôi. Phía đối diện, thấy sự tình vừa rồi, tên tu sĩ kia dừng lại nói: "Tiền bối tới đây là vì đệ tử lĩnh ngộ ý cảnh, đúng không?" Nghe vậy, lão Vân Tước Tử liền cười lớn chỉ vào người tiếp theo nói: "Ngươi, đi ra, đến lượt ngươi." Nghe thế, người kia lại không làm theo, hắn nói: "Tu vị của tiền bối thông thiên, nhưng Bạch Vân Tông không phải là nơi có thể bảo gì làm nấy." Tới đây, Vân Tước Tử lẩm bẩm, lão liền lấy ra tổ linh bài, ném về phía trước. Nhìn thấy nó, đám người kia giật mình, ngay lập tức bọn họ liền tuân theo mệnh lệnh. Rất nhanh, từng gã tu sĩ hóa thần lần lượt đi ra công kích Vương Lâm, giúp anh ấy cảm nhận ý cảnh của hóa thần kỳ. Theo Vương Lâm, mỗi loại ý cảnh đều có sự khác biệt khác nhau, đến cuối cùng có gã hóa thần vẫn chưa lên, hắn còn chần chừ vì theo lời hắn, Vương Lâm không thể chịu được ý cảnh của mình. Nghe vậy, Vân Tước Tử liền mắng nhẹ hắn một trận. Bởi thế, người kia liền phải dùng ra ý cảnh của mình công kích. Trong khoảnh khắc công kích đánh vào, Vương Lâm có cảm giác rất lạ,
ngay cả Vân Tước Tử cũng phải thầm khen, ý cảnh của người này đúng là nghịch thiên. Cuối cùng, sau khi Vương Lâm cảm nhận ý cảnh xong, hai người cũng lập tức rời đi. Và liệu rằng tập 55 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!